Đánh đu ở giữa là sao? Thưa, chính là điều không ngờ Việt Nam ta đã chọn. Việt Nam ta đã chọn rất đúng. Không biết làm được chưa thôi, nhưng đã nói đúng. Là gì? Ta đi theo kinh tế thị trường mà định hướng xã hội chủ nghĩa. Kinh tế thị trường là gì? Là ai giỏi thì hưởng nhiều, ai dở hưởng ít. Đó là kinh tế thị trường. Định hướng xã hội chủ nghĩa là gì? Là gì? Là không để cho xã hội này chênh lệch quá đáng. Trong đó có cái sự nhân đạo và sự giúp đỡ. Tại vì nếu kinh tế thị trường, xã hội sẽ chênh lệch liền. Nhưng mà cái định hướng xã hội chủ nghĩa là kéo lại. Bằng cách nào đó thì ta chưa giải mã được, nhưng bằng cách nào đó không để cho xã hội chênh lệch quá. Không ngờ Việt Nam ta đã chọn được cái mô hình cho thế giới tương lai. Chỉ có cái là ta chưa đủ khả năng để thực hiện tốt điều này lắm thôi. Ta đang còn phải vất vả đấu tranh với nghèo đói, đấu tranh với phát triển. Nhưng mà cái phương châm ta đưa ra vô tình đã là mô hình lý tưởng cho thế giới tương lai. Ta nên tự hào người Việt Nam ta đã chọn được mô hình này. Thế giới chưa thấy. Thế giới chưa thấy. Thầy nói câu này là thầy nói bằng nhãn quan của đạo Phật nha, chứ thầy không nịnh nhà nước đâu. Mặt thầy có nịnh không ạ? Không, mặt thầy không biết nịnh ai. Thầy nói điều này thầy không có nịnh nhà nước đâu. Mà thầy vừa nói bằng tất cả cái tư duy trí tuệ và bằng cái đạo lý của nhà Phật. Kinh tế thị trường tức là ai giỏi được hưởng nhiều, ai dở thì hưởng ít. Định hướng xã hội chủ nghĩa là bằng nhiều biện pháp khéo léo, nhớ ta dùng cái chữ khéo léo, để cho xã hội đừng chênh lệch quá đáng. Trong đó kể cả biện pháp của nhân đạo và từ thiện và giáo dục. Nên cái mô hình là kinh tế thị trường và định hướng chủ nghĩa xã hội, không ngờ đó chính là cái sự đánh đu đi giữa hai bên. Bên này ngã bên này là sai, ngã bên kia cũng sai, mà phải đi ở giữa. Đi ở giữa như đi nơi một cái sợi dây thôi, mà không cho rớt bên nào. Đánh đu giữa hai cái cực đoan đó để ta đi tìm được con đường trung đạo mà đưa cái xã hội ta đến phồn vinh phát triển hạnh phúc. Việt Nam ta đã định hướng được rồi đó. Sau này chắc chắn thế giới phải lấy mô hình của Việt Nam mà bắt chước. Chỉ có cái là ta chưa thành công nên ta chưa thuyết phục được thế giới thôi. Nhưng đây chính là mô hình của thế giới tương lai. Nên ta may mắn ta được là người Việt Nam, ta chọn cái con đường này. Giờ thầy sẽ nói thêm. Thầy có một việc này nó hơi tâm linh, thì kể chút xíu, mọi người nghe vui lòng đừng nói ra. Mỗi cứ dặn bí mật hoài, biết có bí mật không biết. Đây có một cái chuyện nhỏ nhỏ thôi. Lúc mà thầy lên núi ở để tu hành, lúc cái chùa cảnh còn đơn sơ lắm, thì trong một giấc mơ thì thấy Bác Hồ đến. Bác mặc cái bộ đồ đà chống cái gậy, đôi mắt bác sáng quắc. Thì nói nếu ở ngoài đời mà mình gặp con người này, mình chỉ biết vâng lời. Cái là cái sức mà thu hút, cái sức thuyết phục của cái con người này nó như vậy, dễ sợ lắm. Nói bởi vì người ta mới có thể dâng cả một đất nước lên, chứ không phải dâng cả một quê hương đứng lên để giành lại độc lập. Chứ con người bình thường không làm nổi đâu. Mình nghe thì mình cứ hát bài ca ngợi Bác Hồ, hay là mình đọc những bài thơ của các thi sĩ, đặc biệt là nhà thơ Tố Hữu ca ngợi Bác Hồ, thì mình cũng chỉ cảm nhận một phần. Nếu trực tiếp gặp Bác Hồ rồi mình chịu không nổi, vì cái sức thuyết phục của người, cái sức thu hút của người khủng khiếp lắm. Mà trong cái giấc mơ đó, Bác Hồ dặn dò vụ chuyện này chuyện kia. Và lúc đó vậy, kể từ cái buổi đó vậy, cái lòng của sư phụ đối với đất nước này là không có gì đánh đổi được. Không có gì đánh đổi được. Giống như là một cái mệnh lệnh mà bác đã truyền xuống, thì có chết cũng phải đi theo, không bao giờ thay đổi lòng. Và trong bao nhiêu năm vậy, mấy mươi năm thầy giáo hóa, thầy cũng truyền cái mệnh lệnh của Bác Hồ đó lại vào trong tim của những đệ tử mình trên khắp đất nước này. Hễ ai là đệ tử của thầy phải tuyệt đối trung thành với đất nước, với đảng. Có nhiều người vậy, buổi đầu cũng không ý thức về chính trị rõ, nhưng đến với sư phụ buộc phải xác định cái lập trường đó. Vì đời với đạo, đạo pháp và dân tộc
không tách ra được nữa. Và đó cũng là lý do mà Sư Phụ chọn học luật là vậy. Có nhiều người này cứ canh có một ông cán bộ nào có lỗi đưa lên Facebook để chê trách cán bộ, mà cái thâm ý nó là gì? Là chê sao? Chê cả chế độ. Nó lợi dụng một con người có một cái sai nào đó, chê cả cái chế độ, cái thâm ý là vậy, chứ không phải nó chê cái ông nó không đâu, ý như vậy. Nhưng mình phải hiểu này, ông cán bộ đâu mà ra? Dân mà ra cho ai mà ra, phải không ạ? Bố mẹ ông đẻ ông ra cho ai mà đâu có cán bộ sẵn này. Mà bố mẹ ông là ai? Cũng là dân chứ là ai, phải không? Nên phải hiểu như vậy. Thực ra cán bộ hay ông quan gì cũng từ dân mà ra cả. Mà chửi ông quan là không phải chửi chế độ, mà chính là chửi dân chứ chửi ai đâu. Nên phải hiểu như vậy. Quan dân chỉ là một thôi. Và cái quan trọng của ta là làm sao cho dân. Ông quan thì làm cho dân tốt lên, và dân cũng làm cho ông quan tốt lên. Mà muốn làm cho nhau tốt lên thì phải làm sao? Phải thương nhau cái đã, đúng không ạ? Mình không thương nhau thì mày xấu kệ mày. Nhưng mình đã thương nhau rồi thì lúc nào trong lòng cũng muốn cho nhau tốt hơn. Và một cái đất nước, một cái xã hội mà thương nhau để làm cho nhau tốt hơn thì cái xã hội đó làm sao? Đó là xã hội lý tưởng nha. Chứ không phải ngồi đó mà chê nhau, ngồi đó mà trách nhau và đợi chờ nhau tốt đi. Đó không phải nha. Cứ thương nhau và giúp nhau tốt lên thì xã hội ta ổn định, vững bền, phát triển. Chứ còn mà cứ chê trách nhau, ta tan vỡ. Mà ta tan vỡ thì ai có lợi? Ai có lợi? Cái người mà bán cung tên giáo mát có lợi. Nhớ dùm thầy cái đó nha. Cái ông hàng xóm mà ông chuyên bán cung tên giáo mát á, ông có lợi. Tại ông xuống cho hai cái làng đánh nhau để ông bán cung tên giáo mát nha. Ngoài cái giọng Bắc mà chúng tôi mê từ nhỏ, còn mê thêm một cái nữa, mà cái này nói nhỏ thôi, xin quý quan khách nghe điều này rồi ra ngoài đừng nói lại. Là từ nhỏ chúng tôi có nhận định một điều: soi gương mặt người miền Bắc đẹp hơn người miền Nam. Đừng nói người miền Nam biết nhá, nói người miền Nam biết là nguy hiểm, chúng tôi không về Nam được. Lúc anh Nhân biết như vậy nhưng mà giấu trong lòng nó kỳ lạ chứ. Tại vì lúc đó người Bắc 54 họ vào trong Nam cũng nhiều, mình tiếp xúc cũng nhiều, nhưng mà hễ gặp người miền Bắc có cảm nhận ủa sao họ lại đẹp hơn người miền Nam vậy? Cứ giấu trong lòng không nói, mãi đến khi sau này đi tu rồi lên núi. Rồi hôm đó có một cái Phật tử mà về thăm, lần đó biết nói cái gì đó vui miệng mới nói với họ, nói thầy thấy cái điểm này mà lâu rồi thầy không dám nói ra, thầy thấy cái gương mặt người miền Bắc đẹp hơn người miền Nam nha. Cái người Phật tử đó nói dạ con cũng thấy như vậy. Thì ra là có thêm một người đồng tình, nhưng mãi đến nay không tìm được người thứ ba, bởi vì không dám bày tỏ, do vẫn còn sống ở miền Nam á. Chừng nào ra Bắc ông ở luôn thì sẽ dám nói, không dám nói. Thì khi mà ra Bắc chúng tôi mới được dịp tiếp xúc rất nhiều với nhân dân đồng bào miền Bắc, những Phật tử yêu quý của mình, thì mới nhìn thấy người nào cũng đẹp, hầu hết là đẹp. Thì chúng tôi mới nói thế này: như vậy là cái người miền Bắc dĩ nhiên là người miền Nam cũng được hưởng chứ không phải không. Có mang hai cái gen của mẹ Âu Cơ. Một là giọng nói của mẹ Âu Cơ. Chúng ta đang nói giọng của mẹ Âu Cơ, xin thưa đó là điều xác định. Chúng tôi phủ nhận cái chuyện nói người Mường là người Việt cổ hay tiếng nói Việt Nam Bắc nguồn từ tiếng Mường, xin thưa không có. Khẳng định tiếng ta đang nói là tiếng của mẹ Âu Cơ truyền lại. Đẹp như thế, hay như thế. Và một điều thứ hai nữa, khi ta nhìn vào người miền Bắc mà phản phất cái vẻ đẹp và sang, thì ta phải hiểu rằng đó là cái gen của mẹ Âu Cơ truyền lại. Và ta muốn biết đẹp thế nào, hãy nhìn vào gương. Mỗi người hãy nhìn vào gương và thấy cái nét đẹp của mẹ Âu Cơ đã rớt lại trong tâm hồn và trên xác thịt của ta là như thế. Lát tối nữa ta về nhìn gương nhé, nhìn gương vậy. Đó. Đây là nói thật, không có nịnh đâu, nói thật. Người miền Nam ăn ngay nói thẳng, không nịnh. Tuy nhiên là không phải tất cả mọi người miền Bắc đều đẹp. Câu này nghe hơi mất lòng. Vì sao vậy? Vì trong hơn 4.000 năm lọc nước như thế, nó đã bắt đầu có sự gọi là pha trộn huyết thống giữa cái dòng máu mà của 100 con của mẹ Âu Cơ với rất nhiều cái bộ tộc ở khắp nơi, rất nhiều bộ tộc khắp nơi. Cho nên do đó ta bị pha trộn, nên có những người mà giữ được cái gen của mẹ Âu Cơ nhiều thì sẽ đẹp như thế này. Mời anh Kim Cúc Hoa đứng lên chút xíu. Anh là tổng biên tập báo, người cao tuổi, sang và đẹp. Anh quay lại mọi người mới thấy cái đẹp của anh. Là đó, đẹp trai như thế đó là gen mẹ Âu Cơ. Còn khi mà đã pha trộn cái bộ tộc mà xấu bớt rồi thì hãy nhìn vào đây. Xấu lắm này. Thầy lên núi, thầy bắt đầu dựng cái chùa Phật Quang ở trên núi. Trong một đêm, cái này thầy nói về giấc mơ, ai tin thì thôi nha. Nhưng mà thầy thì không có nói dối. Đi tu không biết nói dối. Nên thầy kể một chuyện giấc mơ, người ta tin có thật hay không thì kệ.
trong giấc mơ thì nằm mơ thấy Bác Hồ. Bác mặc áo đà, chống cái gậy, đôi mắt sáng quắc. Bác đến thăm thầy dặn dò thế này thế kia. Lúc đó thầy khi mà xong cái giấc mơ giật mình thì thức dậy thì thầy nghĩ trong tâm thế này: nếu ở ngoài đời ta gặp con người này, ta chỉ biết vâng lời. Có bảo ta chết, ta cũng phải chết. Cái con người từ cái trái tim và từ cái đôi mắt đó, ta chỉ biết vâng lời. Lúc đó thầy mới nghĩ thế này: đúng vậy, đúng là phải cái con người này mới dâng lên cả một dân tộc đứng lên giành độc lập. Cho thời đó sự thực cái tài quản lý và hành chính của người Pháp là cực giỏi, thêm cái phòng nhì của Pháp, cái mật thám của Pháp và thêm một hệ thống tôn giáo của Pháp, nó phủ đầy hết cả đất nước mình. Cái quản lý hành chính của Pháp cực kỳ giỏi, kết hợp với mật thám nè, kết hợp với tôn giáo nè, nó nắm đất nước mình không nhúc nhích nổi. Bao nhiêu cuộc khởi nghĩa là đánh tan, bao nhiêu cuộc khởi nghĩa lên đánh tan hết, không còn gì. Nhưng phải đợi tới một con người, đợi con người mà thực sự, bởi vì thầy ở trong miền Nam, nhỏ lớn trong miền Nam không biết, trong giấc mơ thấy Bác rồi mới nghĩ đúng, chỉ có con người này mới dâng được cả một đất nước lên, một tổ quốc lên, giành lại độc lập cho đời này và cho muôn đời sau. Ta không biết những vị đã từng gặp Bác Hồ thế nào, nhưng mà thầy chỉ được gặp trong giấc mơ. Và kể từ đó trái tim của thầy vĩnh viễn thuộc về Tổ quốc, thuộc về Đảng, thuộc về Bác Hồ, từ trong cái giấc mơ đó. Không. Và thầy cũng nói với tất cả những đệ tử của thầy, ai đi theo thầy phải đi theo cái quan điểm chính trị của thầy, không thay đổi. Có chết thì chết, không bao giờ thay lòng đổi dạ. Chịu thì theo, không chịu thì thôi, dứt khoát vậy. Rồi có nhiều người họ nói thầy mà giảng đạo vậy thì ai mà theo thầy, không biết. Nhưng mà sự thực chứng minh tất cả những lễ hội chùa ta đều rất là đông, bởi vì chính cái quan điểm chính trị đúng đắn của chùa ta là như vậy. Thầy đây gọi Bác Hồ bằng bác ruột, tức là Bác Hồ là con cụ Thắt, nhưng mà con bà lớn. Sau cụ Thắt vào trong Đồng Tháp thì lấy một bà rồi họ Mai, thì bà họ Mai đó với cụ Thắt, mà bà họ Mai là con ông Mai Nhuận, con Mai Đức Nhuận, thì bà họ Mai đó mới đẻ ra Hồ Xuân Nghĩa, Hồ Chí Nghĩa. Thì cụ Hồ Chí Nghĩa đó mới đẻ thầy đây, đẻ được 7 người con. Tôi đã ghi đầy đủ, từ hôm sau tôi sẽ viết chú đạo để cho họ ta biết. Như thời gian ít hay đấy, cụ là đẻ, cái cụ Hồ Chí Nghĩa là đẻ được 2 người con trai và 5 người con gái. Thì hôm nay cũng có người làm ở nhà nước, cũng có người là đang làm bác sĩ, cũng có người cả dâu cả rể là làm ở nhà nước nhiều, và làm ở quân đội cũng nhiều. Thì có tên tuổi cụ thể, ngày sinh tháng đẻ tôi đã ghi chú đạo rồi. Thì hôm nào, tức là lâu nay ta chỉ nghe, ta mới nghe, nhưng mà ta chưa thấy. Bên đây là có mặt đông đủ của bà con nội ngoại họ Hồ đây, thì tôi xin giới thiệu cụ thể. Thì thầy Thích Trân Quang là cháu ruột của Bác Hồ, con cùng cha khác mẹ. Hôm nay lâu đây là cháu ruột của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã về nhà thờ để chứng thương tiên tổ. Thì đó là một cái điều là ta không kìm mơ ước, hôm nay đã trở thành sự thật rồi. Để có người cụ thể đây. Kính thưa các bác, các bà con, các anh chị, thì Trân Quang là đứa con của đất Nghệ, đứa con của họ Hồ, là đứa con lưu lạc lạc loài vì nhiều hoàn cảnh của đất nước ly loạn. Ngày hôm nay về được cái đất tổ của mình mà lễ bái tổ tiên và mộ tổ là một hạnh phúc lớn không ngờ. Và càng tìm hiểu được dòng họ của mình thì càng thấy vinh dự vẻ vang. Thì đi song song với đất nước này, dòng họ của ta đã làm nên nhiều được cái công lao, công trạng, đóng góp vào trong việc dựng xây đất nước. Và đến tận những ngày hôm nay
và các bác ở cái vị trí của mình thì làm tròn vẹn cái bổn phận của mình. Còn Chân Quang thì đứng ở vị trí của mình là ở trong đạo, thì cũng dùng cái đạo giáo của mình để mà dựng xây giữ gìn đất nước, cũng là hết sức là nhiệt tâm, hết sức là gắn lòng, để không có phụ lòng với tổ tiên của ta đã từng có cái tâm nguyện, đã từng có cái tâm trạng như thế, và cũng giống như phụ một tay để nhỏ thêm một cái trang, một vòng dòng chữ như là con cháu họ Hồ đến ngày hôm nay vẫn tiếp tục góp sức vào đất nước này để nối mãi cái truyền thống của tổ tiên ta như thế. Và cũng mong về đây được bà con, các cô bác, các chú, các em, các anh các chị vậy hãy thương yêu một đứa con mà lạc loài từ lâu như vậy. Ở đây xin hãy thương xót và mà nâng đỡ che chở, để rồi thỉnh thoảng Chân Quang lại được về thăm cái chú tổ của mình, để được nhìn thấy, được hưởng được cái tình thương yêu của bà con của dòng họ, rồi lại mang cái tinh thần của dòng họ đi mà làm cái công việc của mình, tiếp tục viết nên cái ca sử vẽ lại cho dòng họ. Bổn sư